Khi bạn giàu có, đừng nói cho ai biết. Nghe có vẻ giống như điều mà một ông chú đa nghi sẽ thì thầm trong một bữa tiệc gia đình, phải không? Nhưng đây là điều có thể khiến bạn sốc. Một số người giàu nhất mà bạn gặp mỗi ngày đang chạy một chiếc xe cũ phổ thông, mặc đồ mua ở siêu thị hoặc cửa hàng bình dân, và bạn sẽ không bao giờ đoán được rằng họ có nhiều tiền trong tài khoản hơn hầu hết mọi người kiếm được cả trong đời. Tôi tên là Quý và tôi đã dành nhiều thời gian để suy nghĩ về tiền bạc và lý do vì sao hầu hết mọi người tự phá hủy tương lai tài chính của mình trong khi bắt đầu tích lũy được chút tài sản thực sự. Nếu bạn là người thực sự muốn hiểu tự do tài chính trông như thế nào, chứ không chỉ là chơi đùa với những món đồ chơi đắt tiền, hãy nhớ nhấn nút đăng ký và thích video này nếu nó thay đổi cách bạn suy nghĩ về sự giàu có. Giờ thì trước khi chúng ta đi sâu vào lý do tại sao giữ im lặng về tiền bạc có thể là quyết định tài chính thông minh nhất mà bạn từng đưa ra, hãy để tôi hỏi bạn một điều. Khi bạn hình dung mình trở nên giàu có, điều đầu tiên hiện lên trong đầu của bạn là gì? Có thể đó là đăng ảnh một chiếc xe sang mới lên mạng xã hội, hoặc có thể là mua một căn nhà lớn với nhiều phòng hơn mức bạn có thể sử dụng, hoặc có thể đó là việc bước vào các cửa hàng thời trang cao cấp và mua bất cứ thứ gì thu hút sự chú ý mà không cần nhìn giá. Điều thú vị về tâm lý con người là ở chỗ này. Hầu hết mọi người thực ra không muốn giàu có, họ muốn trông có vẻ giàu có. Có một sự khác biệt rất lớn giữa hai điều đó, và hiểu được sự thật khác biệt đó sẽ quyết định liệu bạn xây dựng được sự giàu có bền vững hay cuối cùng lại trắng tay với một tủ đầy quần áo hàng hiệu. Hãy suy nghĩ theo cách này. Tại sao bạn thực sự muốn tiền? Hãy gạt bỏ tất cả câu trả lời hời hợt và thành thật với chính mình. Chắc chắn bạn có thể nói rằng bạn muốn tự do tài chính hoặc khả năng giúp bố mẹ nghỉ hưu sớm. Nhưng nếu bạn đào sâu hơn, có lẽ một phần trong bạn muốn người khác biết rằng bạn đã thành công. Bạn muốn được sự tôn trọng, ngưỡng mộ, thậm chí một chút ghen tị từ những người đang mắc kẹt trong những công việc mà họ ghét. Khao khát công nhận này không hẳn là sai, nhưng nó vô cùng nguy hiểm nếu bạn không hiểu cách nó hoạt động như thế nào. Bởi vì ngay khi bắt đầu khoe khoang sự giàu có của mình, về cơ bản, bạn đã tự vẽ một mục tiêu lên lưng mình. Và tôi không chỉ nói về tội phạm, mặc dù đó chắc chắn là một phần trong đó. Tôi đang nói về điều gì đó tinh vi hơn và có khả năng gây tổn hại đến sức khỏe tài chính của bạn lâu dài. Hãy để tôi nói với bạn về một thứ gọi là tài sản ngầm, và tại sao nó có thể là chiến lược tài chính mạnh mẽ nhất mà không ai nhắc đến. Tài sản ngầm đúng như tên gọi của nó, bạn tích lũy được một khoản tiền đáng kể nhưng không ai xung quanh bạn biết điều đó. Bạn sống giản dị, lái những chiếc xe tầm trung và tránh được những cái bẫy sự phung phí lối sống. Giờ thì tôi biết bạn đang nghĩ gì. Có tiền mà không tận hưởng thì có ích gì chứ? Đó là một câu hỏi hợp lý và chúng ta bàn đến điều đó sau. Nhưng trước tiên hãy để tôi giải thích tại sao việc phô trương sự giàu có lại là một trong những cách nhanh nhất để mất nó. Quyền riêng tư, an ninh trở thành một mối lo ngại lớn ngay khi mọi người biết bạn có tiền. Những người giàu có khoe khoang thành công của mình sẽ trở thành mục tiêu của các vụ trộm cắp, lừa đảo và đủ loại hoạt động tội phạm. Đó là lý do tại sao nhiều người giàu chọn thuê bảo vệ sống trong các khu dân cư có kiểm soát an ninh và có cổng ra vào. Khi bạn phô trương sự giàu có của mình, về cơ bản bạn đang tự rước rắc rối mà trước đây bạn chưa từng phải đối mặt với nó. Nhưng rủi ro về an ninh thực ra chỉ là phần nhỏ nhất mà thôi. Mối nguy hiểm thực sự nằm ở chỗ các mối quan hệ của bạn sẽ đổi màu ngay khi mọi người biết bạn có tiền. Đột nhiên mọi người tương tác trở nên đáng ngờ, vì lúc nào bạn cũng phải tự hỏi liệu người ta có đang mang một động cơ thầm kín nào đó hay không. Người bạn mới đó cứ muốn đi chơi với bạn mọi lúc. Có thể họ thực sự thích bạn, hoặc có thể họ đang hy vọng bạn sẽ là người trả tiền ở những nhà hàng đắt tiền. Người họ hàng xa bỗng dưng gọi điện thường xuyên hơn. Có thể họ nhớ bạn biết đấy. Hoặc cũng có thể họ nghe phong phanh gia đình rằng bạn vừa kiếm được một khoản tiền lớn. Mà này, đây không phải là những lời nói mỉa mai, đây là sự thật. Tiền bạc thay đổi cách người khác nhìn nhận bạn, và quan trọng hơn, nó thay đổi cách họ cư xử xung quanh bạn. Một số người cô đơn nhất trên thế giới là những cá nhân giàu có, những người không bao giờ chắc chắn liệu người khác thích họ vì con người hay vì những gì họ có thể mang lại. Đây là điều có thể khiến bạn ngạc nhiên. Nhiều người có thu nhập cao cố tình chọn lái những chiếc xe bình dân. Chúng ta đang nói đến những người kiếm được vài tỷ hoặc là vài chục tỷ đồng một năm, nhưng vẫn lái những chiếc Toyota Camry và Honda Accord. Chắc lẽ bạn đang hỏi tại sao?
Bởi vì họ đã nhận ra một điều mà hầu hết mọi người không bao giờ học được. Xe của bạn không cần phải là một bản quảng cáo phô trương địa vị tài chính của bạn. Khi bạn lái một chiếc xe bình thường, sống trong một ngôi nhà giản dị và ăn mặc thật giản dị, bạn sẽ được trải nghiệm một điều vô cùng quý giá. Bạn sẽ xây dựng được những mối quan hệ chân thành với những người không hề biết gì về tình hình tài chính của bạn. Bạn có thể giao tiếp với những người khác một cách bình đẳng mà không có những sự chênh lệch quyền lực kỳ lạ mà tiền bạc thường tạo ra. Hãy nghĩ về nhóm bạn hiện tại của bạn. Những mối quan hệ đó thay đổi như thế nào nếu họ biết bạn giàu gấp 10 lần họ? Liệu họ có còn chia đều hóa đơn khi đi ăn ngoài? Liệu họ có còn than phiền với bạn về những khó khăn tài chính của họ? Và liệu họ còn đối xử với bạn như trước? Hay họ sẽ nảy sinh một sự căng thẳng ngầm mà trước đây không hề có? Đây là lý do tại sao rất nhiều người giàu cuối cùng chỉ kết giao với những người giàu có khác. Dù nhìn từ bên ngoài có vẻ là như vậy, đó không phải là sự khinh người, đó là tự vệ. Khi mọi người trong vòng tròn xã hội của bạn đều có nguồn lực tài chính tương đương với bạn, tiền bạc sẽ ít ảnh hưởng hơn đến các mối quan hệ. Nhưng điều thú vị nằm ở chỗ này. Áp lực phải giữ gìn vẻ bề ngoài khi bạn bắt đầu phô trương sự giàu có sẽ tạo ra một vòng luẩn quẩn, có thể khiến bạn nghèo đi theo thời gian. Giả sử bạn mua một chiếc xe đắt tiền để thể hiện sự thành công của mình, giờ đây bạn sẽ cảm thấy áp lực phải sống xứng tầm với hình ảnh đó. Bạn cần quần áo phù hợp với chiếc xe, bạn cần một ngôi nhà xứng đáng với người lái chiếc xe như vậy. Bạn cần ăn ở những nhà hàng và đi nghỉ dưỡng ở những nơi phù hợp với lối sống mà đã tạo dựng. Trước khi bạn nhận ra bạn bị mắc kẹt trong cái mà tôi gọi là nhà tù của vẻ bề ngoài. Bạn đang làm việc chăm chỉ hơn và chi tiêu nhiều hơn chỉ để duy trì hình ảnh mà bạn đã tạo ra lợi ích của người khác. Trong khi đó, người thực sự giàu có đang âm thầm tích lũy thêm của cải bởi vì họ không lãng phí tiền vào những biểu tượng địa vị. Có một câu nói cổ về sự giàu có đã thể hiện hoàn hảo khái niệm này. Có 3 cấp độ giàu có. Khi bạn nghèo, bạn tự cắt cỏ. Khi bạn tầng lớp trung lưu, bạn thuê người khác cắt cỏ. Nhưng khi bạn thực sự giàu có, bạn lại tự cắt cỏ. Tại sao hả? Bởi vì bạn nhận ra rằng tự do có nghĩa là làm những gì bạn muốn, chứ không phải những gì bạn nghĩ người giàu nên làm. Người tự cắt cỏ một lần nữa đã hiểu ra rằng của cải không mang lại hạnh phúc lâu dài. Trải nghiệm thì có, các mối quan hệ thì có, tự do sử dụng thời gian theo ý muốn cũng có, nhưng một gara đầy những chiếc xe đắt tiền cần bảo dưỡng, bảo hiểm và nỗi lo thường trực về chày xước và trộm cắp, đó không phải là tự do. Đó chỉ là sự căng thẳng tốn kém. Điều này dẫn chúng ta đến một trong những khía cạnh trái ngược nhất của việc xây dựng sự giàu có thực sự. Những điều thực sự quan trọng trong cuộc sống thường không tốn kém gì hoặc tốn rất ít. Thời gian dành cho gia đình và bạn bè, một giấc ngủ ngon, một cuộc dạo bộ trong thiên nhiên, đọc một cuốn sách đổi góc nhìn của bạn, một cuộc trò chuyện khiến bạn suy nghĩ khác đi về một vấn đề quan trọng. Không điều nào trong số này đòi hỏi bạn phải giàu có, nhưng sự giàu có thể giúp bạn dễ dàng tiếp cận chúng hơn. Khi bạn có tài chính ổn định, bạn có thể chọn làm việc ít hơn và dành nhiều thời gian hơn cho các mối quan hệ. Bạn có thể đi du lịch để trải nghiệm các nền văn hóa khác nhau. Bạn có thể theo đuổi sở thích và đam mê mà không cần lo lắng liệu chúng có đủ trả các hóa đơn hay không. Nhưng đây là điều quan trọng mà hầu hết mọi người đều bỏ qua. Bạn có thể làm tất cả những điều này mà không ai biết bạn có tiền. Thực tế, bạn thường làm tốt hơn khi người khác không biết về tình hình tài chính của bạn. Hãy xem xét một tình huống này. Bạn đang ở một buổi họp mặt bạn bè thời trung học và một gã từng nhốt bạn vào tủ tiến đến khoe khoang về một chiếc xe điện mới và văn phòng góc có tầm nhìn đẹp của hắn. Trong khi đó, bạn đứng đó với chiếc quần jean 5 năm tuổi và biết rằng bạn có thể mua cả khu nhà của hắn mà không cần kiểm tra số dư tài khoản ngân hàng. Khoảnh khắc đó mang lại cảm giác thỏa mãn đến mức gần như hài hước, phải không? Đây chính là sức mạnh tiềm ẩn của sự giàu có kín đáo. Bạn có thể điều hướng thế giới với những thông tin nội bộ mà không ai khác có được. Bạn giống như một siêu anh hùng tài chính trong bộ dạng thường dân. Mọi người đối xử với bạn một cách bình thường vì họ không hề biết bạn đã thoát khỏi ma trận mà họ vẫn đang bị mắc kẹt. Để tôi cho bạn một ví dụ hoàn hảo về cách điều này diễn ra trong thực tế. Tôi quen một người đã làm giàu nhờ bất động sản. Mỗi sáng anh ấy đều xỏ giày lao động và lái chiếc xe bán tải cũ kỹ của mình đến các công trường xây dựng. Nhóm thợ của anh ấy không hề biết rằng anh ấy sở hữu toàn bộ công ty phát triển bất động sản. Anh ấy ăn trưa cùng họ, đùa giỡn và được đối xử như một người trong nhóm.
Hãy so sánh điều đó với một nhà thầu xuất hiện bằng một chiếc xe bán tải hạng sang, hoàn toàn mới, và đột nhiên mọi người đều đòi tăng lương hoặc cho rằng anh ta đang tính phí quá cao. Bạn nghĩ người nào có mối quan hệ tốt hơn và ít căng thẳng hơn trong cuộc sống hàng ngày? Đây là lúc mọi thứ trở nên thực sự thú vị từ góc độ tâm lý. Khi bạn không phô trương sự giàu có của mình, bạn sẽ thấy bản chất thực sự của mọi người. Bạn sẽ khám phá ra ai là người thực sự hào phóng khi họ biết bạn đang gặp khó khăn về tài chính. Bạn sẽ biết ai là người giúp đỡ mà không mong đợi điều gì đáp lại. Bạn sẽ nhận ra những người bạn nào mời bạn đi chơi vì họ thích ở bên bạn, chứ không phải vì họ mong bạn trả tiền. Những hiểu biết như vậy là vô giá. Nó giống như có khả năng nhìn thấu bản chất con người bằng tia ít. Bạn bắt đầu đưa ra những quyết định tốt hơn về việc nên tin tưởng vào ai, nên hợp tác kinh doanh với ai và ai xứng đáng có một vị trí trong vòng tròn thân cận của bạn. Trong khi đó, người thích khoe khoang sự giàu có của mình lại luôn tự hỏi liệu mọi người thích họ hay chỉ thích tiền của họ. Nhưng hãy cùng bàn về những lợi ích thiết thực của việc giữ kín tài sản. Khi các nhà cung cấp dịch vụ coi bạn là một khách hàng trung lưu bình thường, bạn sẽ nhận được báo giá trung thực và dịch vụ chân thành. Nhưng ngay khi họ ngửi thấy mùi tiền, mọi thứ đột nhiên trở nên đắt đỏ hơn. Họ sửa xe bắt đầu đề xuất các dịch vụ cao cấp. Nhà thầu tìm ra đủ loại công việc bổ sung mà họ cho là nhất thiết phải làm. Cố vấn tài chính của bạn hướng bạn đến các sản phẩm có phí cao, mang lại lợi ích cho họ nhiều hơn là cho bạn. Có cả một ngành công nghiệp được xây dựng dựa trên việc lấy tiền từ những người giàu có, và bước đầu tiên trong quá trình đó là định xem ai là người có tiền ngay từ đầu. Khi bạn hoạt động một cách kín đáo, bạn sẽ tránh trở thành mục tiêu của những kế hoạch bòn rút tài sản tinh vi này. Giờ thì hãy cùng bàn đến vấn đề nhạy cảm nhất. Có tiền mà không biết tận hưởng thì để làm gì? Đây có lẽ là lời phản đối phổ biến nhất đối với phương pháp làm giàu kín đáo, và nó cho thấy sự hiểu lầm cơ bản về mục đích thực sự của tiền bạc. Tiền không phải để gây ấn tượng với người khác, tiền là để mua cho bạn những lựa chọn. Mục đích của nó là mang lại cho bạn sự tự do, mục đích là giảm bớt căng thẳng và tăng khả năng sống cuộc sống theo cách riêng của bạn. Không có lợi ích nào trong số này đòi hỏi người khác phải biết về tình hình tài chính của bạn. Hãy nghĩ về lần cuối cùng bạn thực sự hạnh phúc. Tôi đang nói về những khoảnh khắc mà bạn hoàn toàn quên đi mọi thứ khác và chỉ cảm nhận thấy sự mãn nguyện thuần khiết. Có phải vì bạn sở hữu một món đồ đắt tiền, hay đó là một trong những cuộc trò chuyện với người bạn yêu thương, một khoảnh khắc giữa thiên nhiên, hoặc khi bạn làm điều mình đam mê? Phần lớn sự thỏa mãn sâu sắc nhất của chúng ta đến từ trải nghiệm và các mối quan hệ, chứ không phải từ của cải và vật chất. Và đây là nghịch lý tuyệt vời. Khi người khác không biết bạn giàu có, trải nghiệm của bạn thường trở nên phong phú hơn và các mối quan hệ chân thành hơn. Lấy việc du lịch làm ví dụ, khi bạn không cố gắng ghi lại những khoảnh khắc kỳ nghỉ đắt tiền của mình để đăng lên mạng xã hội, bạn thực sự có thể trải nghiệm nó. Bạn có thể ở trong những chỗ nghỉ bình dân và khám phá những viên ngọc quý địa phương mà khách ở khu nghỉ dưỡng sang trọng không bao giờ tìm thấy. Bạn có thể trò chuyện chân thành với người dân địa phương mà không phải những người chỉ cố gắng lấy tiền của bạn. Bạn có thể tập trung vào chính cuộc phiêu lưu thay vì tạo ra nội dung để chứng minh rằng mình có đủ khả năng chi trả cho những chuyến phiêu lưu đó. Có một điều gì đó thực sự tự do khi loại bỏ khía cạnh thể hiện khỏi sự giàu có. Bạn ngừng sống vì chấp thuận của người khác và bắt đầu sống vì thỏa mãn của chính mình. Bạn nhận ra rằng những điều tốt đẹp nhất trong cuộc sống không phải là vật chất. Sự thay đổi trong quan điểm này cũng giúp bạn trở thành một nhà đầu tư và người xây dựng khối tài sản giỏi hơn. Khi bạn không phung phí tiền vào những biểu tượng địa vị, bạn sẽ có nhiều vốn hơn để đầu tư vào những tài sản thực sự làm tăng trưởng tài sản của mình. Trong khi những người khác đang trả góp cho những chiếc xe sang trọng mất giá, bạn đang mua những khoản đầu tư tăng giá trị theo thời gian. Trong khi họ đang trả giá cao để duy trì hình ảnh của mình, bạn đang gia tăng lợi nhuận của bản thân. Phép toán rất đơn giản nhưng lại vô cùng hiệu quả. Mỗi 26.000 bạn không chi tiêu để phô trương là 26.000 có thể sinh lời cho bạn trong nhiều thập kỷ. Theo thời gian, điều này sẽ tích lũy thành một sự khác biệt khổng lồ về giá trị tài sản ròng giữa những người thích khoe khoang và những người xây dựng tài sản một cách kín đáo. Và đây là một khía cạnh khác mà hầu hết mọi người không bao giờ nghĩ đến. Khi bạn giữ kín tài sản của mình, bạn sẽ duy trì được lợi thế trong kinh doanh và sự nghiệp. Không ai cố gắng loại bạn khỏi các giao dịch chỉ vì họ nghĩ bạn giàu có.
và không ai loại trừ bạn khỏi các cơ hội chỉ vì họ nghĩ rằng bạn không cần chúng. Bạn được cạnh tranh dựa trên năng lực chứ không phải dựa trên nhận định về tình hình tài chính của bạn. Tôi đã thấy nhiều doanh nhân giàu có vẫn đàm phán mọi hợp đồng như thể họ đang tính toán từng đồng xu và doanh nghiệp của họ vẫn phát triển mạnh nhờ điều đó. Trong khi đó, những doanh nhân phô trương sự thành công của mình nhận thấy rằng các nhà cung cấp, nhân viên và đối tác đều bắt đầu kỳ vọng được đối xử và định giá cao hơn. Cách tiếp cận giàu có kín đáo cũng bảo vệ bạn khỏi một trong những kẻ phá hoại tài sản nguy hiểm nhất, đó là những người thân thiết nhất với bạn. Các thành viên gia đình biết bạn có tiền và họ sẽ tìm lý do để bạn chia sẻ nó. Bạn bè sẽ có xu hướng quên đi những khoản chi tiêu chung khi đến lúc phải đóng góp. Đồng nghiệp sẽ mong bạn tài trợ cho các bữa tiệc văn phòng và các hoạt động từ thiện. Điều này không có nghĩa là họ xấu, đó là bản chất con người. Khi biết bạn có nhiều hơn họ, họ sẽ vô thức điều chỉnh kỳ vọng của mình. Đột nhiên, sự công bằng được định nghĩa lại theo những cách luôn có lợi cho họ và gây thiệt hại cho bạn. Giải pháp không phải là cắt đứt quan hệ với tất cả mọi người bạn quen biết. Giải pháp là kiểm soát luồng thông tin về tình hình tài chính của bạn. Bạn vẫn có thể hào phóng khi bạn muốn, nhưng đó là quyết định của bạn chứ không phải là kỳ vọng của người khác. Cách tiếp cận này càng trở nên giá trị hơn khi bạn nhận ra việc duy trì hình ảnh người giàu có mệt mỏi đến mức nào. Hãy nghĩ về những người nổi tiếng than phiền về áp lực phải luôn trông hoàn hảo mỗi khi ra khỏi nhà. Giờ hãy tưởng tượng bạn tự tạo ra áp lực tương tự cho chính mình chỉ vì muốn mọi người biết bạn có tiền. Về cơ bản, bạn sẽ tự chuốc lấy một cuộc đời đầy lo lắng về hiệu suất. Chớ trêu thay, những người ấn tượng nhất bởi sự phô trương giàu có thường là những người không đủ khả năng để tự mình thể hiện điều đó. Trong khi đó, những người thực sự giàu có thường nhìn thấu được lớp vỏ bọc đó. Họ biết sự khác biệt giữa người có tiền và người đang tiêu tiền. Họ thậm chí không cần phải tỏ ra giàu có. Điều này đặt ra một vấn đề thú vị về sự xa xỉ được tài trợ bằng nợ. Có nhiều bài đăng trên Facebook khoe khoang lối sống xa hoa thực chất được tài trợ bằng thẻ tín dụng và các khoản vay nhiều hơn bạn tưởng đấy. Sự trỗi dậy của mạng xã hội đã tạo ra một nền kinh tế kỳ lạ này, nơi mọi người vay nợ để tạo ra ảo tưởng về sự giàu có cho những người lạ trên Internet. Khi bạn đón nhận lối sống giàu có kín đáo, bạn hoàn toàn từ bỏ trò chơi mệt mỏi này. Bạn không còn quan tâm đến việc chiếc xe của bạn nói lên điều gì về bạn nữa, bởi vì bạn biết nó chỉ là phương tiện để đi từ điểm A đến điểm B mà thôi. Bạn không còn lo lắng về việc quần áo của mình có logo chuẩn hay không, bởi vì bạn biết đấy, sự thoải mái và chất lượng quan trọng hơn việc nhận diện thương hiệu. Đây là điều có thể khiến bạn ngạc nhiên. Một số người giàu nhất mà tôi biết vẫn mua sắm ở siêu thị lớn, sử dụng phiếu giảm giá và lái xe cho đến khi nào hỏng hẳn. Không phải vì họ bắt buộc phải làm vậy, mà vì họ muốn. Họ nhận ra rằng mỗi 26.000 tiết kiệm được từ những khoản chi tiêu không cần thiết là 26.000 có thể sinh lời và tăng trưởng qua nhiều thập kỷ. Thực tế, trong tâm lý học có một thuật ngữ gọi là thích nghi khoái lạc. Sự thích nghi khoái lạc là cảm giác sướng khi nâng cấp cuộc sống sẽ giảm rất nhanh, nhưng chi phí thì ở lại rất lâu. Về cơ bản, con người thích nghi với những cải thiện trong cuộc sống của mình một cách nhanh chóng, đáng ngạc nhiên. Tuần đầu tiên với chiếc xe sang trọng mới của bạn thật tuyệt vời, nhưng đến tháng thứ 3, nó chỉ còn là một chiếc xe của bạn. Sự phấn khích đó đã qua đi, những khoản trả góp vẫn còn đó. Trong khi đó, người mua một chiếc xe cũ đáng tin cậy và đầu tư số tiền chênh lệch đang xây dựng khối tài sản sẽ mang lại sự hài lòng trong nhiều thập kỷ. Tư duy tích lũy tài sản ngầm cũng giúp bạn đưa ra những quyết định tốt hơn nhiều, vì bạn không bị che chở bởi cái tôi hay nỗi lo về hình ảnh. Khi cân nhắc một khoản mua sắm lớn, bạn có thể tự hỏi mình những câu hỏi chân thành. Mình có thực sự cần thứ này hay chỉ muốn người khác nhìn thấy mình sở hữu nó? Liệu nó có cải thiện cuộc sống của mình một cách ý nghĩa, hay mình đang cố gắng chạy theo một tiêu chuẩn ảo tưởng nào đó? Những câu hỏi này sẽ trở thành sức mạnh tài chính của bạn. Trong khi những người khác mua sắm theo cảm xúc mà sau này họ sẽ hối hận, bạn lại đưa ra những quyết định có tính toán phù hợp với mục tiêu và giá trị thực sự của chính mình. Hãy cùng nói về điều mà hầu hết mọi người giàu có nhưng không phô trương đều trải qua. Bạn sẽ phát triển thứ mà tôi gọi là sự tự tin về tài chính. Đó là sự đảm bảo thầm lặng đến từ việc biết rằng bạn có thể xử lý hầu hết mọi tình huống khẩn cấp về tài chính mà cuộc sống mang đến. Xe của bạn bị hỏng, không sao cả. Chi phí y tế bất ngờ được chi trả. Muốn đi du lịch đột xuất đều được thôi.
Sự tự tin này hoàn toàn khác so với sự lo lắng bồn chồn khi cố gắng duy trì một lối sống xa hoa trên nền tảng tài chính bấp bênh. Đó là sự khác biệt giữa việc thực sự an toàn và chỉ trông có vẻ an toàn. Điều tuyệt vời về sự tự tin này là nó ảnh hưởng đến mọi lĩnh vực trong cuộc sống của bạn. Bạn đàm phán tốt hơn vì bạn không tuyệt vọng vì hết tiền. Bạn chấp nhận rủi ro có tính toán vì bạn có một mạng lưới an toàn. Bạn ngủ ngon hơn vào ban đêm vì bạn không phải lo lắng về việc trả tiền cho những thứ bạn mua để gây ấn tượng với những người khác, có thể thậm chí không thích. Giờ chúng ta hãy cùng giải quyết một mối lo ngại thường gặp. Điều gì sẽ xảy ra nếu bạn muốn hào phóng với tài sản của mình? Điều gì sẽ xảy ra nếu bạn muốn giúp các thành viên trong gia đình quyên góp cho những mục đích mà bạn quan tâm hoặc chiêu đãi bạn bè những trải nghiệm tuyệt vời? Tin tốt là tài sản ẩn không ngăn cản sự hào phóng. Trên thực tế, nó làm cho sự hào phóng của bạn trở nên ý nghĩa hơn. Vậy đấy, khi bạn giàu có, hãy giữ im lặng và để cho những người khác chơi trò chơi tài chính mệt mỏi đó. Hãy xây dựng sự giàu có của mình một cách lặng lẽ, tận hưởng sự tự do của bạn một cách riêng tư. Và hãy nhớ rằng sự thịnh vượng thực sự không phải là về những gì bạn sở hữu, mà là về những gì sở hữu bạn. Kiểu giàu có tuyệt vời nhất là kiểu giàu có mà không ai ngờ tới. Mà khoan đã, trước khi bạn lướt tiếp, mình muốn giới thiệu nhanh cho bạn một cuốn sách, không phải sách làm giàu kiểu đọc xong sáng mai giàu lên liền đâu nha. Nên nếu bạn đang tìm một phép màu thì mình xin lỗi trước. Nếu bạn từng có cảm giác này, làm không ít, mệt cũng không ít luôn, mà tiền thì chẳng hiểu sao cứ biến mất rất nhanh, thì cuốn này có thể khiến bạn vừa cười vừa đau. Bạn không hề lười, bạn chỉ đang chơi một cuộc chơi mà chẳng ai chỉ bạn cách thắng. Ở độ tuổi 18 trở lên, có thể bạn đang cày một công việc toàn thời gian, lương về đúng hẹn, tiết kiệm từng đồng, nhưng cuối tháng tài khoản vẫn cạn kiệt. Lướt mạng thì thấy ai cũng giàu lên, đầu tư, khởi nghiệp, còn bạn thì vẫn vật lộn với tiền thuê nhà và nợ thẻ tín dụng, và một niềm tin mơ hồ rằng mọi chuyện sẽ ổn thôi. Và nếu bạn từng tự hỏi mình sai ở đâu vậy, thì yên tâm, bạn không hề sai ở đâu, chỉ là chưa ai từng dạy bạn luật chơi thực sự của tiền bạc. Cuốn khóa học cấp tốc về tư bản và tiền bạc là một cuốn sách rất lạ. Nó không giống mấy cuốn sách tài chính cá nhân nghiêm túc bạn từng thấy, không một bản biểu đồ rối não và không lý thuyết giáo điều. Thay vào đó, cuốn sách này kể chuyện bằng truyện tranh, và mỗi trang như nói trúng tim đen. Vì sao làm chăm mà vẫn nghèo? Vì sao lương tăng mà áp lực không giảm? Vì sao càng lớn càng thấy mình nhỏ bé và bị mắc kẹt? Cuốn sách này không hứa sẽ biến bạn thành triệu phú đâu, nhưng nó sẽ làm một việc quan trọng hơn, kéo bạn ra khỏi trạng thái mơ hồ. Nó giải thích rất thẳng về cách thế giới này vận hành dưới bàn tay của tư bản, nơi mọi thứ được thiết kế để bạn tiêu tiền, phụ thuộc và sợ hãi. Và rồi từng bước một, nó chỉ cho bạn một cách thoát khỏi vòng xoáy đó, không phải bằng chiêu trò gì cả, mà bằng hiểu biết, thứ vũ khí bền nhất trên đời. Đọc xong có thể bạn vẫn phải đi làm 8 tiếng mỗi ngày, nhưng ít nhất bạn không còn thấy mình ngu và bị lừa. Bạn sẽ biết mình đang đứng ở đâu trong cuộc chơi này, và quan trọng hơn, biết nên bắt đầu từ chỗ nào. Cuốn sách này không cứu bạn ngay, nhưng nó giúp bạn nhìn rõ trò chơi mình đang chơi. Và mình để cuốn sách này ở dưới phần mô tả. Nếu bạn muốn chơi lại cuộc chơi này với hiểu biết trong tay, thì bạn biết mình nên bấm vào đâu rồi đó.